Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 29 với tựa đề Thần Lực Đại Thành. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Nửa canh giờ sau, nhiệt lưu cuối cùng tiêu tán. Diệp Trần cảm thấy thân thể từ trong đến ngoài tràn ngập lực khí, tinh thần dồi dào giống như một quyền có thể đánh chết mãnh hổ. Không lẽ thịt quái ngư có hiệu quả cường thân kiện thể? Diệp Trần lộ vẻ mừng rỡ, nuốt từng miếng lớn, mỗi một miếng chỉ nhai đúng 3 lần là nuốt suy suy. Thân thể nhanh chóng nóng ran, tạp chất dính màu đen từ lỗ chân lông chảy ra, tanh tưởi hôi đến nỗi Diệp Trần suýt chút nữa lăn ra ngất. Không được, phải đi tắm. Diệp Trần mặc kệ trong sông có quái ngư, đứng dậy nhẹ nhàng nhảy một cái, người đã rơi xuống nước. Rào rào rào. Nước sông mát lạnh chạm vào da thịt vô cùng thoải mái. Bán vạn 8.000 lỗ chân lông trên người như đang mở ra, tham lam hô hấp. Nhưng chủ nhân con sông không muốn vậy. Con quái ngư gần đó nghe thấy âm thanh điên cuồng công kích tới. Diệp Trần cười lạnh một tiếng, lấy thanh bảo đao quét ngang tạo thành một vòng đao khí tròn trong nước. Một con, 2 con, 3 con. Tổng cộng có 9 con quái ngư bị chém thành 2 đoạn, không hề có lực hoàn thủ. Diệp Trần lần lượt vứt hết xác của chúng lên bờ, chuẩn bị làm thực phẩm sau này. Những con quái ngư khác thấy Diệp Trần quá hung hãn, bỏ chạy toán loạn, có vẻ gan của chúng không được cường đại như vẻ bề ngoài. Tắm mát xong, Diệp Trần từ dưới nước nhảy lên, giơ chân một cách vô thức, cả người nhẹ bẫng như bay. Ngoài ra thịt cá trong dạ dày đã tiêu hóa hết, trống rỗng, lại phải bổ sung thực phẩm lần nữa. 9 con quái ngư lớn nhất trong quá 3 thước, Diệp Trần nhặt 3 con, mổ bụng lấy ruột, rửa sạch, sẽ lấy cành cây xuyên qua gác lên lửa nướng. Mùi thơm tràn ngập, chỉ một lát thịt cá đã lại chín. Bây giờ lực khí của mình gia tăng không ít, không biết có thể dựa vào thịt cá để đạt tới cảnh giới thần lực không nhỉ? Lực khí 2.000 cân trở lên đều thuộc thần lực. Có người làm 9 tuổi đã có thiên phú thần lực, có người 20-30 tuổi cũng không có. Đây chính là sự khác nhau về tư chất. Vốn dĩ Diệp Trần muốn đạt đến mức độ đó chỉ ít phải mất 1 tuần. Đấy là vẫn phải dựa vào tôi ngọc cường thân quyết. Bây giờ chỉ cần ăn thịt cá là đạt được mục tiêu, tiết kiệm một lượng lớn thời gian, tội gì không thử. Con cá thứ 3 vào bụng, tạp chất màu đen lại tiết ra bên ngoài, nhưng so với lần thứ nhất ít hơn rất nhiều, có chút hơi trong. Đồng thời bụng Diệp Trần quặn lên từng hồi, đau đớn vô cùng, vội vàng chạy vào nhà vệ sinh dưới lòng đất, không cả kịp ngồi xuống. Chỉ thấy bụp bụp mấy tiếng liên tục, xong quanh bốc lên một mùi tanh nồng. Đợi bài tiết xong, Diệp Trần thấy như được hư thoát, nhưng tạp chất lúc nãy không thể thoát ra qua đường chân lông, đen xì một mảng, căn bản không muốn nhìn thêm một lần nữa. Thân thể trần trụi Diệp Trần đổ một ít bột hương thảo quanh đó, che đi mùi tanh, sau đó đi về phía sông. Rửa sạch tạp chất trên người, da Diệp Trần trở nên sáng bóng như gương, cứng rắn dày đặc. Đao kiếm cắt lên cũng không có vết. Còn cả thân thể có chút non nớt của hắn cũng như được rèn luyện vô số lần. Cơ bắp nổi lên thấy rõ, vai mở rộng có lực. Diệp Trần bình tĩnh cảm nhận thân thể đang không ngừng hấp thu nguyên khí, nước sông cũng không ngăn được. Hơn nữa nguyên khí đang trở nên rất nhỏ, lượng nuốt vào so với trước đây nâng lên 3 phần. Giống như tự động đổ vào, nhanh chóng dung hợp cùng nội khí dung hợp là một.
Xoáy khí trong đan điền dần dần thu lại, áp lực ở trung tâm đại tăng, giống như chuyển hóa nội khí thành chân khí cường đại tứ thân. Xem ra không chỉ là tố chất thân thể đại tăng, ngay cả tốc độ hấp thu nguyên khí cũng tăng lên. Đây không đơn giản chỉ là thần lực. Không sai, lực khí Trần Diệp đã vượt qua 2.000 cân, đang bước vào 3.000 cân. Đơn thuần so sánh sức mạnh, đệ tử hạch tâm Từ Tĩnh cũng không cường đại hơn được bao nhiêu, cùng lắm 3-4 ngàn cân mà thôi. Ăn thịt cá, luyện quyền, tu luyện nội khí, thời gian không nhanh không chậm trôi qua. Hôm đó Diệp Trần đứng trước cái cây xám ngắt, nếu như có thể một quyền đánh gãy thân cây, chứng tỏ lực khí của mình đạt đến 3.000 cân. Lúc đó tu luyện Tôi Ngọc Cường Thân Quyết, quyết thứ 3 có lẽ dễ hơn nhiều. Đợi quyết thứ 3 đại thành, có thể dùng nguyên khí linh thạch thay thế nguyên khí thiên địa tu luyện, tu vi một ngày ngàn dặm. Diệp Trần tâm sáng như gương, trình tự tương lai vạch ra tương đối hoàn chỉnh. Thổ khí phức tạp, Diệp Trần một quyền đánh trúng đại thụ. Rắc, cây đại thụ gãy đôi, nửa trên nghiêng sang một bên rơi xuống đất cái rầm. Thành công! Diệp Trần thầm hít một hơi thật sâu. Còn cường đại hơn so với tưởng tượng, có lẽ là 3.500 cân. Mặc dù không biết bên ngoài đã qua bao nhiêu thời gian, nhưng với trực giác của mình, hắn nghĩ không quá 3 ngày, có khả năng còn ít hơn. Chỉ 3 ngày ngắn ngủi mà tu luyện quyết thứ 3 đại thành, tốc độ đáng sợ này, đến bản thân Diệp Trần cũng cảm thấy kinh ngạc. Hắn đang nghĩ nếu chỉ ăn thịt cá, sức mạnh bản thân sẽ đạt đến trình độ nào, có vượt qua 5.000 cân, 1.000 cân hay không. Lắc đầu, Diệp Trần không dám tưởng tượng thêm nữa. Thời gian dần dần trôi qua, Diệp Trần trong lòng sản sinh phiền muộn. Ở đây quá bí bách, cách biệt với thế giới bên ngoài. 2-3 ngày còn đỡ, ngày sống ở đây, Diệp Trần nghi ngờ mình sẽ phát điên mất. Hạ quyết tâm, Diệp Trần chuẩn bị rời đi. Liếc xuống sông, Diệp Trần dự định trước khi tìm đường về bắt thêm một số quái ngư bỏ vào trong linh giới chữ vật. Phải biết số cá đó trị giá hơn 1.000 lạng bạc, nhất là con quái ngư dài nửa trượng, một cái đuôi đã hơn một con cá bé, có thể thấy hiệu quả rõ ràng thế nào. Nghĩ là làm, Diệp Trần rút bảo đao nhanh nhẹn lặn xuống sông. Nước sông rất sâu, bên trong tối đen như mực, giơ tay nhìn không rõ 5 ngón. Diệp Trần sớm đã liệt được kết cục này, cầm mấy viên dạ quang thạch ném xuống. Dạ quang thạch đắt giá từ từ chìm xuống, tán phát ra huỳnh quang dịu mắt, chiếu rọi hơn 10 mét vuông xung quanh. Ong! Lòng sông nổi sóng, một cái bóng đen khổng lồ nhanh chóng bơi ra xa. Chạy đi đâu? Diệp Trần nâng nổi khí, một đao chém ra. Đao khí sáng loáng, ngay cả nước sông cũng không thể ngăn được. Rào rẽ đôi, nhanh chóng đuổi theo bóng đen. Chỉ nghe phù một tiếng, bóng đen đột nhiên dừng lại. Diệp Trần sợ có mưu, lại một đường đao khí bổ ra. Quả nhiên bóng đen giãy giụa một hồi, quậy cho nước sông đục ngầu, mắt thường không thể nhìn thấy rõ. Đương nhiên điều đó không thể làm khó Diệp Trần. Dựa vào linh hồn lực cường đại, Diệp Trần dễ dàng bắt được bóng đen. Hai chân đạp mạnh, cả người phóng lên, thân thể phá nước nhô lên. Diệp Trần ném con quái ngư trong tay lên bờ, tiếp tục lặn. 1 con, 2 con, đến 5 con, vân vân, cho đến khi trong nước không còn quái ngư, Diệp Trần mới dừng tay. Các bạn vừa nghe xong truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 29 với tựa đề Thần Lực Đại Thành. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 30 với tựa đề Oan Gia Ngõ Hẹp. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.